Người đàn ông kinh ngạc khi phát hiện trên áo của anh trai xuất hiện một loại bảo tử kỳ lạ chưa từng được biết đến. Là một nhà thực vật học, Anthony đã đưa bảo tử vào kính hiển vi để nghiên cứu. Trong lúc tập trung quan sát, anh thấy các dây leo từ bột trắng lan nhanh về phía đĩa nuôi cấy. Lo ngại điều bất thường, anh vội vàng che đậy đĩa lại, nhưng không ngờ các dây leo vẫn phát triển nhanh và vô tình chạm vào tay anh. Bên ngoài, con trai của Anthony nghe thấy tiếng động lạ và tò mò vào kiểm tra. Tuy nhiên, cậu cảm thấy khó chịu và lập tức rời khỏi phòng để gọi điện nhờ giúp đỡ. Trong khi đó, những dây leo bất ngờ lan ra từ hệ thống cống gần đó, tạo thành một mạng lưới dày đặc. Một lúc sau, cậu bé trượt chân và ngã xuống cống. Mặc dù cố gắng thoát ra, cậu cảm nhận có điều gì đó đang thay đổi trong cơ thể mình. Một quả kỳ lạ mọc lên trên người cậu, rồi nhanh chóng biến mất. Anthony cảm thấy lo lắng và bắt đầu kiểm tra cơ thể mình. Anh phát hiện trên tay xuất hiện những sợi chỉ đỏ mỏng. Chúng dường như có ý thức và di chuyển khi chạm vào. Anh quyết định dùng dụng cụ y tế để lấy chúng ra. Tuy nhiên, khi nhìn kỹ, thứ mà anh lấy ra lại trông giống một chiếc bánh bao nhỏ. Anthony bắt đầu nghi ngờ sự ra đi của anh trai mình có thể liên quan đến thứ kỳ lạ này. Câu chuyện bắt đầu cách đây 30 năm, vào một đêm năm 1994, khi một nhóm thanh niên đến thám hiểm tại một viện nghiên cứu bỏ hoang, được đồn đại là nơi từng nghiên cứu về các hiện tượng bí ẩn. Viện nghiên cứu bỗng dưng sáng đèn và một nắp cống tự động mở ra. Khi nhóm bạn tò mò tiến lại gần, một luồng bụi bất ngờ phun lên. Sau đó, một trong số họ xuất hiện dấu hiệu bất thường. Nước mát chảy thành màu đen và cả nhóm đều bị cuốn vào một hiện tượng khó lý giải. Trở lại hiện tại, hai con của Anthony là Devon và Sis cùng bạn bè đã đến viện nghiên cứu để khám phá. Devon tò mò bước vào bên trong, để lại nhóm bạn bên ngoài. Cậu đến nơi xảy ra sự việc năm xưa, chứng kiến cảnh vật kỳ lạ và một nắp cống tự động mở ra trước mặt. Devon nhìn thấy hình ảnh chú của mình trong một đám khói đen, khiến mặt cậu trở nên kỳ lạ. Cậu hoảng sợ và chạy thoát. Tuy nhiên, trên đường chạy, cậu kiệt sức và ngất xỉu. Sis đã tìm thấy và đưa cậu về nhà. Ngạc nhiên thay, sáng hôm sau Devon hoàn toàn khỏe mạnh, không có dấu hiệu gì bất thường. Sáng hôm sau, Anthony nhận được thông báo từ viện dưỡng lão rằng mẹ anh muốn gặp người con trai cả. Vì Sis phải tham gia cuộc thi tranh luận, chỉ có Anthony và Devon đến viện dưỡng lão. Tại đây, mẹ của Anthony đột ngột có biểu hiện lạ. Bà nắm lấy tay Devon và nói rằng cậu có một mùi hương quen thuộc, giống với người bác đã mất. Nhân viên viện dưỡng lão nhanh chóng trấn an và đưa bà trở lại phòng. Devon chưa từng gặp người bác, không thể liên kết sự việc tối qua với những gì bà vừa nói. Tối hôm đó, trong lúc tìm kiếm vài món đồ cũ, Devon tình cờ phát hiện một cuốn sổ liên lạc của người bác. Khi nhìn thấy bức ảnh của ông, Devon nhận ra cậu bé mà cậu gặp tối qua chính là người bác của mình. Cậu lập tức muốn kể với Anthony, nhưng bất ngờ bị những dây leo kỳ lạ chặn lại. Anthony chụp lại dữ liệu và gửi cho người hướng dẫn, đồng thời chia sẻ những nghi ngờ của mình. Người hướng dẫn nhắc lại rằng vụ việc đã xảy ra từ 30 năm trước, khi cảnh sát kết luận rằng anh trai của Anthony gặp tai nạn đuối nước khi đi bơi. Tuy nhiên, Anthony không tin điều này, vì anh nhớ rằng đêm đó anh trai mình không rời khỏi viện nghiên cứu. Anh đặt câu hỏi, nếu họ không ra khỏi nơi đó, làm sao lại có thể đến biển để bơi được? Người hướng dẫn không mấy để tâm đến những chi tiết này, nhưng tiết lộ một thông tin quan trọng. Dựa trên phân tích kính hiển vi, những mẫu vật này không phải thực vật, mà là một loài sinh vật sống. Điều đáng ngạc nhiên hơn, đây có thể là một loài động vật ăn thịt. Để xác minh, Anthony mang về một số mẫu vật và tiến hành thử nghiệm. Ban đầu, anh nghĩ rằng loài này không nguy hiểm, nhưng khi mẫu vật bất ngờ mở ra và bao phủ một vật thể nhỏ mà anh đặt gần đó, Anthony hoảng hốt và lập tức đặt nó vào tủ đông, quyết tâm tìm hiểu thêm. Anh chuẩn bị một thí nghiệm mới với các mẫu lớn hơn để tiếp tục nghiên cứu. Trong khi đó, Devon đi ngang qua một nắp cống bên đường và bất chợt nhớ lại những gì xảy ra tối qua, quyết tâm làm rõ sự việc. Tối hôm đó, Devon rủ cậu bạn cùng đi điều tra. Khi càng đi sâu vào khu vực cống ngầm, mọi thứ trở nên quen thuộc hơn. Đây chính là nơi Devon từng bị dây leo tấn công. Cậu mạnh dạn lội xuống dòng nước để kiểm tra và bất ngờ tìm thấy một đoạn dây leo đã khô héo. Cùng lúc đó, ở nhà Anthony, Ray, cậu bé hàng xóm lén lút vào tầng hầm. Do có chút mâu thuẫn với Anthony từ trước, Ray cố tình phá hoại các nghiên cứu trong phòng thí nghiệm. Sau khi thực hiện xong, Ray còn chụp ảnh tự sướng để khoe khoang. Bất ngờ, tủ đông trong phòng thí nghiệm tự động bật mở
Không lâu sau, bạn gái của Ray đến tìm nhưng không thấy cậu. Cô vào tầng hầm để kiểm tra, vô tình đóng cửa sổ và bị kẹt lại bên trong. Khi nhận ra điều này, cô phát hiện phòng thí nghiệm bị lộn xộn, nhưng không thấy Ray đâu. Điện thoại của Ray nằm trên sàn. Và khi cô cố gắng gọi, một bàn tay lớn xuất hiện từ phía sau và chạm nhẹ vào cô. Nghĩ rằng Ray đang đùa, cô không để tâm. Nhưng ngay sau đó, một sinh vật kỳ lạ hiện ra từ bóng tối, khiến cô hoảng sợ. Tiếng hét của cô vang vọng khắp cống ngầm. Khi trở về nhà, Devon vừa mở cửa đã nhìn thấy một hình dáng kỳ lạ, dường như là một người bằng đất. Trước khi kịp phản ứng, Devon bị tấn công bất ngờ và ngất xỉu. Một lúc lâu sau, cậu mới tỉnh lại. Nhớ đến cô gái bị đưa đi, Devon lập tức theo dấu vết đất còn sót lại trên mặt đất để đuổi theo. Không lâu sau, Anthony trở về nhà với một miếng mẫu lớn để tiếp tục thí nghiệm. Nhưng khi xuống tầng hầm, anh kinh ngạc phát hiện phòng thí nghiệm đã bị xáo trộn hoàn toàn. Lúc này, người hướng dẫn gọi điện, báo rằng qua phân tích, đây có thể là một loài sinh vật mới và yêu cầu Anthony gửi mẫu vật đến ngay. Khi kiểm tra, Anthony bàng hoàng nhận ra mẫu vật đã biến mất, chỉ còn lại một bộ quần áo của Ray nằm trên sàn. Trong khi đó, cô gái đã tỉnh lại, cô hoảng sợ và lùi lại, cầu xin được thả. Nhưng khi nhìn thấy chiếc vòng cổ quen thuộc trên sinh vật kỳ lạ trước mặt, cô nhận ra sinh vật này chính là Ray. Ray đưa cho cô một cái xẻng và yêu cầu cô giúp loại bỏ lớp đất trên người mình. Cô thử làm theo, nhưng cảm giác kinh sợ trỗi dậy vì hành động này dường như không có tác dụng gì. Đúng lúc này, Devon cũng tìm đến nơi. Cậu dũng cảm đối mặt với Ray, nhưng không thể chống lại sức mạnh của sinh vật kỳ lạ này. Chỉ trong vài động tác, Ray đã đẩy Devon ra xa. Cô gái cố gắng khuyên nhủ Ray hãy bình tĩnh lại, nhưng Ray không chịu nghe. Trong tình thế cấp bách, cô quyết định sử dụng cân cẩu của cửa hàng. Sinh vật kỳ lạ cứ thế tan rã thành những mảnh vụn đất nhỏ. Cô gái run rẩy nhặt chiếc vòng cổ còn lại trên mặt đất và nói với Devon, hình dáng vừa rồi chính là Ray. Có lẽ cậu ấy đã bị thứ gì đó biến đổi, giờ thì mọi chuyện đã rõ ràng. Chúng ta phải rời khỏi đây ngay lập tức.